chào thân ái và quyết thắng, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình là Quân Torico đây. Rất vui khi là bạn trong video hướng dẫn Run City và xin chúc bạn có một ngày thật là tốt lành, tràn đầy niềm vui trong cuộc sống. Xin chân thành cảm ơn. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với lại video hướng dẫn đua Hellrick VIP trong phiên bản mới, để mà chúng ta cùng nhau đối đầu với cuộc đua Hellrick khó nhất trong lịch sử của tựa game Run City tính tới thời điểm hiện tại nha các bạn. Ok, và đây cũng là lần đầu tiên mà mình làm video hướng dẫn trên PC liên quan tới cuộc đua Hellrick, nên mình cũng rất là mong các bạn sẽ ủng hộ mình bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để mà tạo động lực cho mình làm thêm nhiều video mới tiếp theo nha các bạn. Ok, và trước khi mà chúng ta bắt đầu video thì cho phép mình được phép là tắt cam, bởi vì cam của mình đang sử dụng là cam mặc định trên máy, cho nên là hơi lỏ một chút xíu, mong các bạn sẽ thông cảm nha. Ok, chúng ta cùng nhau bắt đầu thôi nào. Rồi, ok, và để mà lại hướng dẫn đua Hellrick VIP trong phiên bản mới, chúng ta sẽ có 3 phần nha các bạn. Phần thứ nhất là chuẩn bị, phần thứ hai là trang bị và phần thứ ba chính là tiến hành nha các bạn. Rồi, và chúng ta sẽ cùng nhau để là từng phần nha các bạn. Phần thứ nhất chuẩn bị, và chúng ta sẽ chuẩn bị những gì các bạn á? Đầu tiên là các bạn hãy chuẩn bị cho mình một cái nơi nào đó thật là thoáng mát rộng rãi, nói chung là có gió lùa qua, để chúng ta có thể là xây cho mình một gian farm vàng các bạn á. Gian phá văn này thì các bạn có thể là sử dụng rất là nhiều những ngôi nhà có hệ là đất và ở level 1 nha các bạn. Mục đích của chúng ta đó là chúng ta hãy xây nhiều cái môi trường này và đặt những chú rồng có sức sản xuất vàng cao vào đây, để mỗi lần chúng ta đua lấy tới nhiệm vụ vàng thì chúng ta sẽ có nhanh có vàng hiện lên để mà mình bấm vào và mình hoàn thành nhiệm vụ các bạn. Đấy, rất là đơn giản phải không các bạn? Còn trường hợp mà các bạn đã có một cái hòn đảo mà rộng lớn bao la bát ngát hùng vĩ rồi thì chúng ta nói chung là xây ít lại cũng được, bởi vì ở đây thì mỗi lần mình vào mình đã có nhiều nơi để mình farm rồi nha các bạn. Còn không các bạn cứ xây cho mình một cái dàn farm như thế này. Đấy, rất là rộng rãi thoáng mát nha. Và các bạn có thể là chọn thêm vào đây là những cây cột giúp cho chúng ta tăng thêm cái gọi là sức tăng của vàng ở đây nha các bạn. Đấy, sản xuất vàng sẽ nhanh hơn, làm chúng ta cũng có thể là thu vàng nhanh hơn. Đấy là mẹo đấy các bạn á. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ chuẩn bị những gì các bạn á? Và đây sẽ có hai giai đoạn các bạn, đó là trước và sau cuộc đua Hellrick. Thì lúc mà trước cuộc đua Hellrick khoảng tầm là một cái khoảng thời gian dài nha các bạn, thì chúng ta hãy chuẩn bị cho mình có thể là trồng những cây mà tùy thuộc vào khoảng thời gian nha. Ở đây thì nếu như cuộc đua Hellrick còn khoảng tầm nửa ngày nữa mới bắt đầu thì chúng ta có thể là trồng cây 9 tiếng nè, hoặc cây 12 tiếng nè. Nhưng các bạn lưu ý cho mình đó là chúng ta chỉ trồng một lần và sẽ chờ đến khi cuộc đua bắt đầu thì có nhiệm vụ đối với lại thu hoạch trái cây chúng ta mới làm. Còn sau đấy nha các bạn thì chúng ta phải trồng lại ngay là cây 30 giây, bởi vì trong suốt cuộc đua chúng ta chỉ xài cây 30 giây thôi để mà chúng ta có thể là tối ưu được cái tốc độ mà mình có thể làm được vật phẩm trái cây này các bạn. Ok, tiếp theo chúng ta phải chuẩn bị những gì đấy các bạn? Đó là chúng ta hãy chuẩn bị ở chỗ nhà ấp trứng cũng như là cây lai nha các bạn. Hai chỗ này thì có hai cái giải pháp dành cho các bạn. Giải pháp thứ nhất là nếu như các bạn có gọi là canh chuẩn thời gian thì chúng ta có thể là cho mình trước là những nơi chúng ta lai trước nè các bạn. Lai ở đây thì mình khuyến nghị cho các bạn là chúng ta nên lai world với world nha. Đó là hai chú rồng để mà chúng ta có một khoảng thời gian ngắn nè, và lúc mà chúng ta đặt ra đấy các bạn thì cái khoảng thời gian nó cũng ngắn. Chứ còn nếu mà chúng ta like những chú rồng mà nó dài quá, khi mà các bạn đặt ra một cái trong cuộc đua bắt đầu rồi tự nhiên phải chờ gọi là một ngày 10 mấy tiếng thì sao mà chúng ta chịu được phải không các bạn? Còn ở ngay cái chỗ gọi là trứng này thì các bạn cũng có thể là để sẵn cho mình những quả trứng world nha các bạn. Ok, nếu như các bạn mà chưa biết quả trứng world là gì thì chúng ta có thể là vào trong chỗ là nhà hàng nè, rồi sau đấy bấm vào chỗ vàng nè, hoặc ở đây ui một anh chàng world đây các bạn. Đó thì quả trứng world chỉ có khoảng tầm là 7 tiếng thôi. Đấy là ở cái việc mà các bạn canh được. Còn nếu như các bạn không canh được thì chúng ta cứ để gọi là trống không, vườn không nhà trống luôn các bạn. Đó là chỗ này chúng ta không để gọi là quả trứng nào hết, và ở đây thì chúng ta cũng gọi là không có like gì hết. Nhưng mà nếu như các bạn có sẵn trứng thì cứ để đó nha, vì nhiều khi là có thể tận dụng đấy. Ok, tiếp theo là gì các bạn? Tiếp theo là đối với lại việc mà chúng ta cho rồng ăn thì cái này các bạn không cần chuẩn bị trước cũng được. Vì nếu như mà kiểu ở hòn đảo của mình có chú rồng nào mà đang level thấp thì chúng ta có thể tận dụng luôn. Còn nếu như bạn nào mà kỹ quá muốn chuẩn bị luôn thì chúng ta có thể là vào trong chỗ nhà nè, sau đấy chúng ta sẽ mua cho mình là những quả trứng Terra và đặt những quả trứng Terra ra ở một cái vị trí nào đấy mà thích hợp, để mà các bạn có thể là có sẵn cho mình những chú rồng Terra level 1 để làm gì các bạn? Khi mà nhiệm vụ cho rồng ăn đến, các bạn vào những chú rồng đấy và các bạn cho ăn lên là đã có thể thu hoạch được lượng gọi là vật phẩm item về bọ rồi nha các bạn.
Ok, và một điều lưu ý nữa là khi các bạn đã chuẩn bị được hai chỗ này rồi thì các bạn cũng nên chuẩn bị cho mình là ở gần những chỗ này chính là hai cái môi trường hệ đất nha các bạn. Để làm gì các bạn? Khi mà chúng ta đến với lại nhiệm vụ mà liên quan tới việc ấp trứng đấy, có sẵn hai cái chỗ hoặc là ba hoặc là nhiều hơn cũng được. Đấy, về cái môi trường có thể để được những chu rồng te ra là ok nha các bạn. Vào trong đây thì chúng ta để trống càng nhiều càng tốt, để mà lúc đấy chúng ta sẽ có một nơi là ấp trứng ra kế bên luôn các bạn nhé. Đấy, hai cây lai cũng để gần luôn. Mà nếu như mà các bạn có thể là tối ưu nhất nha, đấy thì các bạn để gọi là nhà chúng ta ở gần cái chỗ này luôn, thì lúc mà các bạn làm là ba nơi cộng lại rồi ở gần đây là làm một phát là cái gì cũng có luôn các bạn. Cái này để gần nữa thì trời ơi tuyệt vời ông mặt trời luôn các bạn á. Ok, thì để giống như mình là được rồi nha các bạn. Chúng ta có thể tận dụng hai chỗ này, và nếu cơ động thêm thì các bạn có thể tận dụng ở chỗ trên đây. Còn không thì trên đây các bạn cứ like bình thường công lúc World với nhau, thì để mà lâu lâu chúng ta làm một pha gọi là đỡ phải mỏi tay thôi các bạn á. Ok, và đó là bước chuẩn bị nha các bạn về hòn đảo của mình. Còn về chuẩn bị game thì sao? Thì nói chung là khi mà bắt đầu cuộc đua chúng ta sẽ có 20 game dường như là free khi mà chúng ta lên ở lap 2 trong đây. Tuy nhiên trước đó thì các bạn cũng nên chuẩn bị trước game lượng game thông thường nhé các bạn. Khi mà chúng ta đua những cuộc đua Hell Rig hoặc là Hell Rig thông thường nha các bạn, thì sẽ gọi là cành đâu đó tầm, nếu như bình thường thì tầm mấy trăm game là được rồi các bạn á. Ở cuộc đua Hell Rig gọi là bình thường thì mấy trăm game, còn nếu như gọi là cuộc đua Hell Rig bình thường nha các bạn thì mấy chục game cũng có thể là đua được. Nhưng đây là cuộc đua Hell Rig khó nhất trong lịch sử của tựa game của City các bạn á, nên mình đã có một video gọi là chúng ta liên quan đến bản đồ lap, và theo mình phân tích thì nếu như mà được thì trong cuộc đua này các bạn muốn đối đầu hãy gọi là thủ cho mình trên 500 game nha các bạn. Nếu như dưới 500 game thì cái độ ổn định nó không cao và nó không chắc chắn cho lắm. Nếu như các bạn xác định là mình là một người đua có kinh nghiệm, có thời gian và chúng ta gọi là canh được, ước lượng được thì hãy tham gia. Còn nếu như các bạn gọi là chưa có nắm chắc lắm thì dưới 500 game đừng nên đua nhé các bạn. Hoặc là chúng ta chỉ nên đua đến một cái mức nào đấy rồi thấy bản thân mình có thể thì đi tiếp. Còn không thì các bạn xả game mà không được gì là tiếc lắm các bạn ạ. Chỉ có thể được những cái vật phẩm mà nó gọi chung quanh đây thôi. Bởi vì sao các bạn? Mình nhấn mạnh cho các bạn một điều, đó là cuộc đua Hellrick khó nhất trong lịch sử này yêu cầu chúng ta ít nhất phải từ lap 20 trở lên mới có thể là nhận được phần thưởng xếp hạng nha các bạn, mới nhận được phần thưởng xếp hạng thôi, chứ chưa chắc gì mình được top 1 mà mình nhận được chu đồng này đâu các bạn nhé. Nếu như top 1 thì càng tốt, nhưng mà nếu không được thì chúng ta hãy cân nhắc nha các bạn. Ok, và đó là mình nhấn mạnh về cuộc đua này. Còn bây giờ khi mà chúng ta đã gọi là thông qua những bước chuẩn bị rồi thì chúng ta cũng nên là chuẩn bị cho mình gọi là một ít trái cây nha, để mà chúng ta có thể là cho rồng ăn. Nhưng trái cây này thì nó cũng không quan trọng lắm các bạn nha. Tại vì nếu như chúng ta có ít trái cây á, thì các bạn cho những chú rồng từ level thấp lên level cao, là nói chung là ở những level đầu chúng ta sẽ không tiêu tốn quá là nhiều trái cây, để ý là được rồi các bạn á. Ok, như vậy là gần như chúng ta đã gọi là chuẩn bị xong rồi các bạn. Chưa đâu, chúng ta hãy chuẩn bị cho mình là trước khi cuộc đua bắt đầu hãy để cho mình là một cái thế là có sẵn lên grid nha các bạn. Và nếu như các bạn vào trong cái thế mà chúng ta có sẵn gọi là hai cái lượt đánh cuối cùng như này, hoặc là 3 lượt đánh cuối cùng thì càng tốt nha, để chúng ta qua một cái ải mới reset lấy 3 lượt thì nó lại càng là một cái combo tuyệt vời nữa các bạn. Đấy là những điều mà chúng ta gọi là có thể thực hiện trong bước chuẩn bị này. Nếu như các bạn có thêm gọi là những cái bước chuẩn bị nào mà gọi là ok hơn thì các bạn cũng có thể là áp dụng vào. Ở đây thì mình gọi là đã qua những cái bước chuẩn bị cơ bản rồi nha. Nhưng có một điều mà các bạn cần chuẩn bị mà rất quan trọng luôn các bạn nhé, đó là chuẩn bị bản đồ lap. Vậy bản đồ lap chúng ta sẽ lấy ở đâu? Nói chung là bình thường thì mình sẽ lấy ở trên gọi là trang Facebook FERZ28 nha các bạn. Các bạn gõ search trên Facebook là ra nha. Đấy, search tên như thế này. Rồi chúng ta sẽ kéo xuống đó. Một cái bài đăng mà liên quan tới bản đồ lap nha các bạn. Đây, bản đồ lap từ lap 1 tới lap 50. Nhưng phần lớn thì mình chỉ xem tới gọi là lap 20 thôi các bạn ạ, vì cuộc đua này quá là khó. Nếu cuộc đua rất thông thường thì mình sẽ sâu tới bản đồ lap thứ 15. Còn cuộc đua Harry VIP thì mình sẽ sâu tới bản đồ lap 20 hoặc là 30. Nhưng trong cuộc đua này thì mình sâu tới 30, nhưng mình chỉ xem tới 20 thôi các bạn ạ. Ok, và đây chúng ta đã có bản đồ lap rồi, thì các bạn có thể là vào đây rồi sau đó tải về nha các bạn. Sell in May. Ui rồi mình tải về rồi nha các bạn. Đấy, thì lát nữa mình sẽ xem bản đồ lap ở trên đây luôn, và cũng như là phân tích bản đồ lap cho các bạn nha. Vậy là chúng ta đã xong bước chuẩn bị rồi, rất là đơn giản phải không các bạn? Chuẩn bị xong rồi thì đến bước nào các bạn? Trang bị là gì?
có nghĩa là chúng ta sẽ vận dụng những cái gọi là kiến thức về gọi là cuộc đua Hybrid, trang bị những kiến thức này vào để mà chúng ta có gọi là sự trang bị này rồi cuộc đua bắt đầu một cái mình nhảy vào mình tiến hành mình đua luôn các bạn nhé. Ok, vậy thì mình sẽ giới thiệu về cái gọi là những cái kinh nghiệm đua Hybrid cũng như là những cái mẹo giúp cho chúng ta có thể là đua một cách gọi là tối ưu trong cuộc đua Hybrid này. Và đây là cuộc đua Hybrid khó nhất, cho nên là nó sẽ có một cái gì đấy mà nó liên quan tới việc là sử dụng game vào nữa nha các bạn. Làm sao đấy để mà cho chúng ta có được một sự tối ưu. Còn bình thường á mà các bạn gọi là không cần phải gấp thì chúng ta không cần là phải áp dụng game vào đâu. Nhưng mình nghĩ là trong cuộc đua này thì nếu như đã có ý định muốn đua rồi thì phải chấp nhận thôi các bạn á. Ok, và đầu tiên ta sẽ làm gì đây? Đây là bản đồ lap đầu tiên các bạn, lap 1 nè, đây lap 2 nè và những gọi là lap phía sau. Thì khi mà các bạn có bản đồ lap rồi, các bạn có thể là lướt qua xem sơ qua để xem là những lap này chúng ta sẽ gọi là cành những gì, bị gọi là mắc kẹt ở đâu, rồi kiểu như là phải hồi bui thế nào. Ta xem qua độ khó hay dễ để mình ước lượng thời gian trước nha các bạn. Còn bây giờ sẽ là trang bị về gọi là kinh nghiệm đua của những vật phẩm này nha các bạn. Đầu tiên là hình ruby này, đó là biểu tượng của việc thu hoạch vàng các bạn á. Ở đây thì chúng ta có 0/6, có nghĩa là ở một cái lap này nè thì chúng ta sẽ có là 6 nút đối với lại cuộc đua Hybrid VIP nha các bạn. Thì ở đây chúng ta sẽ có nút 1 là yêu cầu 6 viên ruby này. Thì cách lấy ruby rất là đơn giản thôi các bạn ạ. Chúng ta sẽ gọi là vào trên hòn đảo đến với dàn farm vàng và mình cứ farm như thế này thôi. Nếu như các bạn thấy tốc độ chưa đủ thì chúng ta bút thêm cái tháp này nữa là ui rồi ôi, tăng tốc chạy veo vèo gọi là như xích thố luôn các bạn ạ. Còn nếu mà chúng ta gọi là qua một cái gọi là nút này, chúng ta sẽ gọi là đến với một cái nút mới, đó là có hình chú bọ này. Thì sao các bạn? Bọ ư, đó là cho rồng ăn các bạn á. Thì mình cũng đã có giới thiệu các bạn cách chúng ta cho rồng ăn rồi. Nếu như chúng ta không có nhiều trái cây thì cứ chọn những chú rồng nào mà đang ở level thấp chúng ta cho ăn lên các bạn. Còn nếu như nhiều trái cây, ôi giời ơi, mấy chú rồng ở level 20 này chúng ta vẫn cho ăn được, đấy bỏ lên này các bạn. Đó. Và một cái mẹo dành cho các bạn là khi chúng ta làm ở những cái chỗ cao cao này và cho rồng ăn thấy bọ nó không lên đó, thì có thể một là xong nhiệm vụ rồi, hai là có thể đang hồi bua đấy các bạn á. Và một cái mẹo nữa ở trong cái việc là làm xong nhiệm vụ cho các bạn, đó là khi mà các bạn làm xong nhiệm vụ sẽ được cộng thêm 200 cái vật phẩm, đấy là ở trong cái leaderboard cho các bạn. Nên chúng ta làm xong thấy tăng 200 là biết là mình qua một cái lap rồi đấy. Ok, và đây thì nói chung là đến cái này luôn là trái cây luôn này các bạn. Đó, trời ơi, rất là nhiệm vụ gọi là trái cây trái thanh long nha, mình gọi là như vậy. Thì chúng ta sẽ gọi là thu hoạch trái cây. Mà trước đó nếu mà mình đã trồng những loại cây mà đắt giá rồi thì mình gọi là bấm vài phát là nó gọi ra luôn các bạn ạ. Đấy, còn không thì chúng ta cứ trồng cây 30 giây. Đây rồi, xong hết một lượt đấy các bạn. Bây giờ mình sẽ trồng lại những loại cây 30 giây. Ở đây mình thấy 2 mê là ở nhà nào đấy nè. Đấy, nhà này phải không? Đó, kéo xuống chúng ta sẽ gọi là bấm lại là 30 giây này, rồi thêm một nhà nữa. Đây sẽ có một nhà là mình phải trồng lại cây nha. Nhưng không sao, nói chung là bây giờ mình cứ vậy đi. Đó, để như thế này thì chúng ta mặc định là hết đã 30 giây rồi nha. Sau đó sẽ chờ cái nhà này chúng ta sản xuất xong thì chúng ta lại thu tiếp các bạn nhé. Cứ vậy chúng ta thu cho đến khi nào mà xong cái vật phẩm này hoặc tới hồi bua thì thôi nha các bạn. Và ở đây hồi bua là gì? Thì bây giờ mình lại bắt đầu là đến với lại trên ảnh tiếp nha các bạn. Đấy, chúng ta thấy ở ngay chỗ này là cái khoảng trắng, có nghĩa là chúng ta có thể làm một cách ngon lành mà không cần phải sợ là nó hồi bua nha các bạn. Ví dụ dưới đây chính là ví dụ rõ ràng nhất cho sự hồi bua các bạn ạ. Vì ở đây thì sao? Ở đây chúng ta thấy được là 5 phút nè, 5 phút và 6 vật phẩm. Có nghĩa là gì? Ở đây chúng ta có tối đa là 7 vật phẩm ở cái dòng gọi là mát này các bạn. Chính là cái số lượng tối đa mà chúng ta có thể thu được vật phẩm này khi mà nhảy vào làm lần đầu nha các bạn. Thì chúng ta làm một lần có thể lấy tối đa được 6 vật phẩm. Thì chúng ta phải chờ một vật phẩm, mà một vật phẩm thì hồi trong vòng là 5 phút. Vậy thì tổng số lượng thời gian chúng ta hồi cũng là 5 phút. Giả sử như chúng ta chỉ có 5 cái vật phẩm tối đa thì mình sẽ cần chờ 2 vật phẩm, mà mỗi vật phẩm là 5 phút thì tối đa chúng ta sẽ là 10 phút. Đấy là cách chúng ta xem bản đồ lab nha các bạn. Vì khi mà chúng ta đã làm tới đây rồi, các bạn không chờ 5 phút thì cái số lượng này trong vòng 5 phút này các bạn sẽ không thể làm ra thêm được một chú bọ nào đâu. Chúng ta phải chờ thời gian nó hồi lại cái item đấy thì mới được nha các bạn. Đó là lý do tại sao mà nhiều bạn chúng ta cứ than là ôi dồi ôi em làm hoài mà nó không ra vật phẩm, thì các bạn chưa xem bản đồ lab là như vậy đấy các bạn nhé. Ok, và một cái mẹo dành cho các bạn đó là chúng ta sẽ xác định cái vật phẩm này hồi khi nào. Thì khi chúng ta làm được một vật phẩm
thì nó sẽ ấn với một vật phẩm chúng ta hồi. Vậy thì mình giả sử như một nơi nào đấy đi, mình sẽ giả sử như là một cái lab nào đấy cho nó nhiều cái vật phẩm phải hồi nha các bạn. Đây, giả sử ở đây đi thì sẽ tối đa là 19 và chúng ta phải chờ, đó là chờ 2 vật phẩm hay các bạn. Thì khi mà mình làm được một cái vật phẩm đầu tiên thì nó bắt đầu là hồi một vật phẩm đầu tiên trong vòng là 10 phút, nó bắt đầu chạy nha các bạn. Và khi mình làm được vật phẩm thứ hai thì bắt đầu là nó sẽ chạy cái vật phẩm thứ hai. Cho nên là khi mà mình làm được 2 vật phẩm, mình chờ 20 phút sau thì mình có thể làm một lần hết luôn 20 vật phẩm. Đấy là cái nguyên tắc để mà các bạn có thể tính được cái khoảng thời gian hồi bùa chuẩn xác. Để mà ví dụ các bạn đang có công việc đi, ở cái lab này phải chờ 1 tiếng gọi là 7 phút đi, thì các bạn ráng làm một vật phẩm để mà nó hồi xong 1 tiếng 7 phút. Thì sau đấy khi mà các bạn làm xong công việc về đã là xong thời gian hồi rồi, các bạn làm một mạch tới 7 cái vật phẩm luôn. Có phải là hơn so với việc là các bạn không ráng làm một vật phẩm không? Đó cũng là mẹo mà nó chia sẻ rất là nhiều kinh nghiệm biết bao lâu các bạn á. Các bạn like và share video để ủng hộ cho cái sự nhiệt tình này phải không các bạn? Ok, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục gọi là đến với chúng ta đến với lại đây rồi các bạn. Đó, bọ nè, vàng nè và trái cây, đó là những cái nhiệm vụ mà bình thường chúng ta vẫn hay làm thường xuyên nha các bạn. Ok, và đến với lại nhiệm vụ có hình răng nanh này, đó là gì? Đó là chúng ta sẽ đánh vào, gọi là vào đây chúng ta đánh rồng nha các bạn. Rồng trong đây đánh thì rất là dễ, nhưng mà cái khó ở đây là chúng ta phải chờ, mỗi lần đánh xong sẽ chờ một khoảng thời gian. Nhưng mà đối với lại những cái răng nanh nào mà ở cái giai đoạn đầu này nè thì khoảng thời gian chờ sẽ không có lâu, khoảng tầm 15 phút chúng ta vẫn chờ được các bạn á. Nếu như các bạn không muốn gọi là skip 3 game vào việc đấy, hoặc là 2 game, hình như là 15 phút ta chỉ chờ có 2 game ở trong cái lượt đánh thôi, nhưng có thể chờ thì có thể chờ ok. Còn nếu mà các bạn đang gọi là kiểu thời gian on có hạn á thì có thể cứ skip game trong những cái cuộc đua mà nó khó như thế này nha. Ok, thì bây giờ mình sẽ quay trở lại, mình sẽ vừa đấy, mình sẽ nói chung là hoàn thành cái lab 1 này luôn nha các bạn. Đấy, thì nhiều khi là mình bấm vào mình thu mà không có thu được trái nào thì chúng ta cũng chịu thôi các bạn. Đấy, nó sẽ tiếp tục là cho nó gọi là chạy thế này, thì lát nữa chúng ta sẽ thu xong à. Ok, và bây giờ là sẽ đến với lại lab tiếp theo nha. Đây là lab 2 nha các bạn. Lab 2 thì bắt đầu xuất hiện gọi là biểu tượng mới, hình chiếc lá đây. Thì mình gọi lá này là lá liễu nha. Mình đã gọi từ bao nhiêu lâu rồi, mình không biết là bao nhiêu lâu ta chưa gặp nhau đấy các bạn ạ. Ok, và khi mà có biểu tượng chiếc lá này, đó là nhiệm vụ lai rồng nha các bạn. Lai rồng là như thế nào? Đó là chúng ta có gọi là những chú rồng ở đây và chúng ta bấm một cái là bấm like đấy các bạn. Đấy, thì khi mà quả trứng này chúng ta được gọi là like ra thì chúng ta sẽ có tỷ lệ rớt ra cái bông cành gọi lá liễu đấy nha các bạn. Bởi vì nếu như mà công thức các bạn like là một công thức có khoảng thời gian chờ đợi lâu thì tỷ lệ chúng ta rớt ra sẽ là cao. Còn nếu như mà chúng ta gọi là spam tay ra thì tỷ lệ rớt ra chúng ta sẽ thấp, cho nên chúng ta phải spam một cách là miệt mài các bạn, một cách là đúng như spam luôn. Ở đây thì mình giả sử nha, đấy, ví dụ như mình có nhiệm vụ mình đặt một phát là nó sẽ ra luôn nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ gọi là like 2 chú rồng gọi là tay ra với nhau thôi. Đó là cái công thức mà chúng ta phải sử dụng nếu như chúng ta gọi là muốn đi nhanh qua gọi là các lab nha các bạn. Vì nếu như các bạn sử dụng những cái công thức khác á, thì các bạn phải chờ đợi một khoảng thời gian rất là lâu để mà quả trứng xong đã. Còn nếu như các bạn có quảng cáo để xem thì chúng ta có thể tận dụng, nhưng mà quảng cáo thì có hạn các bạn ạ. Ở đây thì trên PC mình thấy là mình kéo hơi là mỏi tay, mà có vẻ như là rồng của mình thì đang ở dưới đây luôn nha các bạn. Không biết chúng ta còn kéo ủa kéo được nè. Ui rồi ôi. Đấy thì ôi trời, cái này vui nha các bạn. Nói chung là mình ít khi mà mình làm video ở trên gọi là PC, nhưng thực tế là mình đang làm ở trên laptop nha, gọi chung là PC thôi các bạn ạ. Đấy, mình có thể là kéo như một cái gọi là stupid quay. Kiến thức này quá hay, cần nên được tiếp thu các bạn ạ. Đấy, ui rồi ôi. Ok, và đấy mình sẽ like 2 chú rồng rồi tay ra lại với nhau nè. Đó, thì chúng ta cứ gọi là chờ chú rồng xong bấm ra rồi lại tiếp tục like, rồi bấm ra lại tiếp tục làm như vậy một cách kiên trì thì sẽ ra vật phẩm nha các bạn. Ok, và đó là về cái gọi là bông lá liễu. Còn tiếp theo thì có hình chiếc thuyền. Trời ơi, du thuyền em ra khơi nhưng anh còn mãi đây. Thực ra chiếc thuyền này là chiếc thuyền mà chúng ta phải là đánh ở trong Liquid các bạn á. Đó chính là lý do tại sao chúng ta chừa ra Liquid thế này, khi ở trên thuyền ta vào đánh luôn. Thì bình thường các bạn, chúng ta cứ đánh thuyền bình thường, nhưng trong những cuộc đua mà các bạn muốn đua một cách tối ưu, một cách nhanh chóng, thì khi mà cái thuyền nó chỉ có một cái item vật phẩm, giống như là trong cuộc đua này đấy các bạn ạ, thì chúng ta nên skip luôn, skip bằng gọi là 3 game đấy các bạn ạ.
Đấy, nên skip khi mà còn một vật phẩm này. Còn lúc mà nó có nhiều vật phẩm thì chúng ta hạn chế skip, vì nó trồng chất vật phẩm lên game rất là thấm các bạn nhé. Vì chúng ta cũng có một khoảng thời gian dài so với những cuộc đua khác, thì cuộc đua này kéo dài trong vòng 14 ngày. Cho nên là chúng ta hãy cân đo đong đếm khoảng thời gian cho nó hợp lý nha các bạn. Ok, và tiếp theo là đến với lại bông hoa này. Trời ơi, bông hoa quá là xinh luôn các bạn nhé. Hoa mặc dù xinh nhưng mà làm hơi bị mỏi tay đấy các bạn nhé. Bông hoa này là bông hoa khi mà chúng ta ấp trứng sẽ gọi là ra nha các bạn. Ấp trứng là sao? Chính là quá trình mà chúng ta cho những quả trứng ở trên đây, chúng ta gọi là ấp xuống đất các bạn ạ. Nào, xuống đất đi nào. Đấy, đó là tính một lần ấp trứng đấy. Và cũng tương tự như vậy, thì nếu như các bạn có những quả trứng mà có khoảng thời gian lâu á, thì chúng ta để sẵn rồi ấp một phát là tỷ lệ ra rất là cao, nhưng mà nó chỉ là thời gian nhất thời thôi. Lúc sau thì chúng ta cũng phải buộc lòng là xài những chú rồng ở tay ra này đó, chờ quả trứng người ta xay một dàn luôn, rồi đắp ập xuống đây một dàn luôn, xong rồi cho bấy nguyên một dàn sang gọi là Singapore luôn. Đấy, xong rồi chúng ta gọi là chờ hoa thôi các bạn ạ. Đấy, cứ làm khi nào mà ra hoa hết hoặc là hồi mua thì coi như là chúng ta đừng nghỉ ngơi các bạn, đừng nghỉ ngơi. Ui dồi ôi, trong cuộc đua này thì cái danh từ nghỉ ngơi đó là một cái điều ở đấy sau khi chúng ta đã bị stress sang chấn tâm lý đấy các bạn ạ. Ok, và lý do thì các bạn hãy xem những video liên quan tới việc là phân tích cái bản đồ lắp ở đây nha. Ở đây thì mình chỉ nói tới vấn đề là chúng ta sẽ gọi là trang bị những cái nói chung là kinh nghiệm đua Hellrick, và có một cái sự tối ưu ở đây này các bạn, cũng giúp cho các bạn để chúng ta có thể tận dụng trong cuộc đua Hellrick đối đầu với khó nhất trong lịch sử các bạn nha. Ok, bây giờ thì đến đâu rồi nhỉ? Đấy, đến đây là hoa rồi nha. Giờ là nói chung là hết rồi đấy. Cái vật phẩm của chúng ta là chỉ bao gồm là đẩy vàng nè, đó, trái cây nè, bọ nè, đó, ranh nanh nè, xong rồi hoa và lá thôi. Đấy là xong rồi. Và thuyền nữa các bạn. Những cái vật phẩm này chúng ta sẽ lặp đi lặp lại, nhưng cơn ác mộng sẽ bắt đầu khi mà chúng ta đến những cái level cao hơn nha các bạn. Vậy thì bây giờ các bạn đã biết cách để chúng ta làm tất cả vật phẩm và cũng như là tận dụng đấy rồi, thì chúng ta đã có một cái bước trang bị tốt rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ sang bước tiến hành. Phải tiến hành như thế nào? Thì ở đây là mình sẽ gọi là chia ra nhiều cái gọi là giai đoạn nha các bạn. Nói chung là nhiều cuộc đua đi. Thì đầu tiên mình sẽ phải nói chung là phân biệt cho các bạn là cuộc đua Hellrick bình thường và cuộc đua Hellrick VIP. Ở đây thì chúng ta có thể phân biệt như sau. Đầu tiên là chúng ta phân biệt tốt nhất ở đây thì các bạn nên là bấm vào trong chỗ là phần đua của mình nè. Đấy, và các bạn có thấy ở đây không? Đó là you have to gọi là đạt được 20 lap ở đây thì mới có thể là được xếp hạng các bạn, được xếp hạng đó. Còn ở đây dưới là chưa được xếp hạng nè. Đấy thì rõ ràng là chỉ có cuộc đua Hellrick VIP thì chúng ta mới yêu cầu từ lap gọi là 15 nè, hoặc ở đây là khó nhất trong lịch sử nên yêu cầu từ lap 20 nè mới gọi là đạt được cái vị trí xếp hạng thôi. Còn cuộc đua Hellrick thông thường các bạn á thì chỗ này nó chỉ là số 5 thôi, là 5, từ lap 5 trở lên là đã có thể được xếp hạng rồi, nên có thể rất là dễ phân biệt với cuộc đua nha. Và thứ hai là chúng ta nhìn vào rồng nè, đấy, thấy đa phần là rồng này là rồng xuất hiện ở trong Divine Path VIP và có biểu tượng gọi là skill VIP ở đây, nên đây là cuộc đua Hellrick VIP nha các bạn. Hoặc là chúng ta có thể bấm vào trong phần thông tin này, đấy, thông tin, ui, thông tin. Rồi, thông tin thì ở đây có gọi là cái mô tả về cái lab này các bạn. Đấy, và cái vị trí đó là cái phần thưởng. Đó là khi mà các bạn nhìn vào cuộc đua mà phần thưởng top 1 chỉ là một chú rồng duy nhất và những cái top sau là game, thì đây là cuộc đua Hellrick VIP hoặc là cuộc đua gọi là Mythic. Đấy, còn nếu như cuộc đua Hellrick thông thường thì top 1 chúng ta phải có rồng Hellrick nè, rồng Legend, rồng gọi là Epic và Very Rare không các bạn. Và những cái hạng này thì cũng là Legend rồng gì đấy. Còn đây thì không nha các bạn, nên chúng ta đã phân biệt được cuộc đua Hellrick VIP và cuộc đua thông thường rồi đấy. Ok, như vậy rồi chúng ta xác định đối với cuộc đua thông thường chúng ta chỉ cần từ lap 5 trở lên là được xếp hạng rồi, thì chúng ta cứ đua tàn tàn thôi các bạn. Những gọi là kinh nghiệm, những trang bị đấy là quá dư sức cho các bạn, chúng ta gọi là đua rồi. Thậm chí chúng ta không cần là phải sử dụng nhiều game, chúng ta đua tàn tàn lên vẫn được. Thấy đối thủ cao quá thì chúng ta mới gọi là dí theo, còn nếu mà cao quá rồi thì thôi các bạn, buông xuôi các bạn. Đấy, đó là tùy vào cái gọi là tính chất chiến thuật mà chúng ta gọi là bỏ ra trong cuộc đua, mà cái giá trị mình muốn sở hữu nha. Ví dụ như là chú rồng này mình muốn quá thì bắt buộc mình phải gọi là sử dụng game để mà tích hợp với cuộc đua thôi các bạn, vì đây là cuộc đua khó mà. Vậy thì khi mà đến với cuộc đua tiếp theo là Hellrick VIP thông thường nha các bạn,
Mình nói thiệt, thông thường là rất là dễ luôn các bạn ạ. Thông thường chúng ta đi lên rất là nhanh, phần thưởng chúng ta nói chung bên đây thì cũng không cần phải nói rồi. Đấy thì nói chung là có thể sử dụng game vào một cách rất là hợp lý và đi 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 lên từ lap 15 thôi là thấy nhẹ nhàng rồi. Cái đấy chúng ta có thể đua lên được cuối cuộc đua thì lap 20 mấy cũng là bình thường các bạn ạ. Còn đây với cuộc đua Hellrick VIP mà nó khó như thế này, bắt buộc chúng ta lên rồi lap 20 trong vòng 14 ngày, tăng lên cho 4 ngày mà độ khó nó tăng lên gấp 4 lần. Ui rồi ôi, thì chúng ta phải làm sao các bạn, phải tối ưu hết sức có thể các bạn ạ. Và bây giờ chính là cái bước tiến hành và tối ưu đối với lại là cuộc đua Hellrick VIP khó nhất trong lịch sử nha các bạn. Ok, thì đây giả sử như là mình đã gọi là đua ở bên nick của mình là mình đã lên được là ở lap 5 đi các bạn. Đấy, trong vòng là nói chung là nửa ngày đi, thì bây giờ chúng ta sẽ đua như thế này. Đầu tiên là nhìn vào những vật phẩm này. Ồ, ở những cái này không có hồi bua, chúng ta cứ đi một cách rất là nhanh. Đấy, thu vàng nè, cho đồng ăn nè, đấy, trái cây này, đó, đi qua. Tới đây thì sao? Tới đây gọi là 6 vật phẩm, chờ 5 phút. 5 phút này chờ được, hay chờ xong rồi chúng ta sẽ gọi đi qua. Còn đây nếu không bạn nào skip một game cũng được, nếu như chúng ta không muốn chờ 5 phút. Và tới đây thì sao? Tới đây thì mình sẽ gọi là đánh một lượt xong rồi cái này chờ 15 phút, mình có thể là chờ cho qua để làm gì? Lap 1 này tương đối là dễ, mình lấy để mà làm đòn bẩy lấy 20 game. Sau đó vào đây mới bắt đầu cái chế độ try hard các bạn nhé. Đấy, bắt đầu mình làm gọi là lấy game nè, và mình sẽ gọi là lấy hết cái này, mình sẽ lấy ở bên đây là like ra tích cực nha các bạn. Và một chiếc thuyền ở đây thay vì mình đánh thì mình skip luôn, đó, skip luôn rồi qua đây. Rồi mình sẽ gọi là lấy hết 8 chú bọ này, chờ 10 phút với một game, lấy một game skip luôn. Đấy, qua đây thì sao? Hai cái này không phải skip thì mình phải gọi làm không có hồi bua nè, mình làm hết hai cái rồi mình qua đây thì sao? Mình làm một cái, còn một cái đây thì 15 phút skip hai game ở trong, mình skip hai game ở trong luôn để mà mình tiếp tục mình tiến qua đây làm hết ba cái này, rồi tới đây mình đánh một trận nha các bạn, một trận rồi sau đó mình skip chiếc thuyền lại chụp, mình lấy lên mình quay tới mình làm, mình quay tới đây mình làm rất là nhanh, rồi là làm rất là nhiều lâu luôn. Và xong tới ba cái này và tiếp tục là lấy cái ba cái này, lấy ba cái này mình ngạc nhiên ở đây nhưng mà cũng không cản được bức tranh của chúng ta làm tới đây. Và sau đấy tới đây 6 vật phẩm không, ta làm một mạch tới 6 vật phẩm, 1 tiếng 40 skip, phải skip bằng 4 game các bạn, skip cái này qua bên đây. Qua đây thì sao? Qua đây là chúng ta tiếp tục là làm một cái thấy có thể skip không. Bây giờ mình mới bắt đầu là suy tính tới khoảng thời gian. Giả sử mà nếu chúng ta bận rồi thì thôi, đợi cho nó gọi là qua. Còn nếu chúng ta vẫn còn nhiều thời gian skip rồi skip luôn các bạn nhé. Ở đây thì hình như là mình có chờ các bạn, tại vì kiểu là khoảng thời gian của chúng ta nói chung là chờ không gọi là bao lâu lắm. Cái lượt skip cuối cùng á, cái lượt đánh cuối cùng là cái lượt mà bình thường hay là thế nào đấy chúng ta vẫn là skip muôn thuở nha các bạn. Đối với lượt bình thường chúng ta cứ skip muôn thuở đấy. Ok, và bên đây mình tiếp tục mình đánh hai chiếc thuyền và mình gọi là skip một chiếc thuyền, bởi vì mình đã để dành mà, nên gọi là thuyền của mình đánh xong mình hồi được 3 cái lượt nên mình vẫn còn nha các bạn. Qua đây thì sao? Ui, 7 cái không có này, mình làm gọi là mình vừa làm mình vừa nghe nhạc, mình vừa gọi là xem phim các bạn ạ. Đấy, mình làm xong. Tới đây mình lại đánh hai cái, mình skip cái ải cuối cùng. Và tới đây sao? Mình làm tới 19 cái. Hai viên này skip hai game, không skip sao? Skip luôn các bạn nhé. Và tới đây mình làm 6 cái mình skip. Đấy, và tới cái bên đây là bắt đầu mình thấy thời gian của mình đã gọi là không còn on nhiều đấy. Mình bắt đầu mình nhìn bên đây. Đấy, có chiếc thuyền bên đây thì mình xác định một điều rằng chiếc thuyền này thế nào mình cũng phải chờ cho nó 6 tiếng sau. Thì đây mình sẽ cho cái khoảng thời gian từ cái này cho tới cái này, mình làm sao mà trong vòng 6 tiếng thì nó gọi là vừa ok. Mà có tới tận thời gian 6 tiếng thì mình có thể là chờ hai lượt này rồi sau đấy cái lượt cuối cùng mình mới skip. Đấy là cái chiến thuật để mà mình dù sao mình tới cái chiếc thuyền này mình cũng chờ, mà mình cũng gọi là chấp nhận chờ, vì nếu mà skip ở đây thì game nó chồng chất nó nhiều quá các bạn ạ. Đấy, nên chúng ta có thể chờ ở đây, nhưng mà cái lượt skip cuối cùng các bạn chúng ta cứ skip đi, trừ trường hợp nào mà ví dụ cái lượt cuối cùng á, là cũng là cái lượt mà các bạn chuẩn bị đi ngủ các bạn chuẩn bị đi chơi suốt 5-6 tiếng hay gì đấy thì chúng ta gọi là không cần skip cũng được. Đấy, rồi qua đây là làm tới đây, và tới đây mình đã xong có 3 lượt mình xong rồi nè, mình skip một game. Tới đây mình sẽ gọi làm hết. Ôi 8 cái nhiều quá vậy, ôi nhiều quá. Đấy, và làm tới 8 cái này, sau đấy chúng ta qua bên đây. Đó, qua bên đây và bắt đầu là mình sẽ nhìn bên đây là bắt đầu có này là tiếp tục 4 cái. Thì mình cứ tính là khoảng thời gian từ đây cho tới đây là 6 tiếng để mà hồi cái này. Nên là mình có thể là chờ cái này khoảng tầm là 1-2 cái rồi mình skip đi. Sau đó mình qua đây mình làm, phải tính thời gian làm với cái này nữa các bạn, làm cái này lâu lắm các bạn nha. Rồi qua đây 30 tới đây 20 phút Cái này trồng chất 4 cái thì chắc là phải ít nhất
làm cỡ 2 cái đi, để mà còn 2 cái cuối rồi skip, hoặc là 3 cái cuối rồi mới skip nha các bạn. Đấy, nhưng mà nói chung là cũng có 20 phút thôi. Đấy, qua đây bắt đầu làm tới 6 cái này. Thì bây giờ nha, ví dụ mình làm tới 6 cái này, mình thấy cái này là đang gọi là kiểu là giành hồi xong rồi, thì mình có thể là xem thử là còn 1 tiếng 7 phút có hồi kịp cái này không. Nếu như gọi là hồi kịp thì thôi, thì cứ để cái này đi qua, còn một cái item cuối cùng mình mới skip, hoặc là 2 tiếng cũng như vậy. Còn nếu trường hợp cái này hồi xong rồi mà mình làm tới đây, thì mình skip luôn 2 cái cuối cùng này, để mình nhảy qua đây làm 3 cái, mình skip cái này và sau đấy mình tới đây. Đó, 19 cái 30, trời ơi, cái này là không có skip được, nó chồng chất rất là nhiều nha các bạn. Phải đợi khi nào nó còn khoảng tầm là 3 hoặc 2 vật phẩm cuối cùng thì skip cho nó nhẹ bớt nha các bạn. Hoặc là 4 cái, nói chung là 4 cái thì cũng nhiều nhiều đấy, nhưng mà do là cái nhiệm vụ này là nhiệm vụ skip với 1 game mà, nên tạm chấp nhận được. Nếu như mình đang gọi là có thời gian các bạn, để thì tới đây, hoặc là mình chờ cũng được. Đó, rồi sau khi mình tới đây nha các bạn, thì mình làm một cái, mình sẽ quay đây coi, quay quay. Tới đây thì còn xa này, xa thế này thì mình có thể ước tính để chờ nha. Bởi vì chúng ta có khoảng thời gian dài nên mình phải ước tính để cân đo đong đếm giữa việc là sử dụng game và chờ và skip nha các bạn. Bởi vì đối với mình nha các bạn, đối với mình là nick của mình đó là muốn hồi xong cái này 3 lượt là mình mất tới 24 game, nên mình buộc lòng mình phải xem cái này là móc rồi các bạn ạ. Còn nếu mà đối với lại nick của các bạn, chúng ta skip cái chiếc thuyền này nó quá dễ dàng đi, thì bây giờ mình đâu quan tâm chuyện này, là mình cứ làm nhanh được thì mình cứ làm, skip được qua đây mình skip luôn các bạn. Skip vào đánh nè, đánh ở trong cái lượt này trước nha, sau đó cái lượt cuối cùng thì sẽ skip ở ngoài. Nếu mà trong trường hợp là gặp cái lượt ở bên trong mà nó dài á, thì các bạn sẽ nhảy qua ngoài skip ở bên trên này, rồi sau đó ta nhảy vào làm ở bên trong rồi mới skip ở dưới cuối cùng nha. Đấy là cái nghệ thuật để skip nha các bạn. Thì nói chung là mình cũng đã gọi là chia sẻ luôn cho các bạn rồi đấy. Và ở đây chúng ta có một nhân tố các bạn nhé, một nhân tố mà chúng ta gọi là không nên bỏ qua, đó là nhân tố spin to quay. Thì xài cái này khi nào cho nó hợp lý. Thì ở đây nói chung là các bạn vướng ở chỗ nào mất nhiều thời gian thì các bạn xài trong chỗ đấy. Ví dụ như các bạn vướng ở ngay cái chỗ run nhanh là dài nè, thì các bạn skip ở trong chỗ run nhanh. Còn ví dụ như mình đi sang những cái lớp mà gọi là lab mà nó cao hơn á, rồi mình sẽ bị vướng ở chỗ là cái thuyền này nhiều, nên mình sẽ skip ở những cái thuyền này. Còn những chỗ này mới có thể là xài game skip được. Và nếu như các bạn gặp trường hợp ở trong đây là những chú rồng trên 1 tiếng á, thì 6 game skip thì chúng ta có thể chờ xuống còn 1 tiếng, chúng ta sẽ bớt được 3 game nha. Cái này là vừa đua vừa tối ưu game. Đây trong trường hợp chúng ta gọi là vừa đua vừa tối ưu game nha các bạn. Còn nếu các bạn nhiều game thì thôi ơi, các bạn cứ skip theo ý các bạn thôi. Đấy, nhưng mà cố gắng làm sao đấy để mà chúng ta gọi là theo những cái cách đấy, nhìn trước lab này, vừa đua vừa nhìn trước lab xem mình sẽ bị kẹt ở đâu, để mình cân đo đong đếm thời gian xài game cho hợp lý, thì chúng ta sẽ gọi tiết kiệm game hơn. Chứ mình thấy là có nhiều bạn chúng ta mới có mấy ngày đầu mà đã hốt hoảng rồi các bạn. Hốt hoảng chúng ta đua lên lab 9, lab 10 mà xài đâu tới 100-200 game. Ui rồi ôi. Ôi cái đấy thì nói chung là mình thấy là chưa đến mức như vậy nha các bạn. Đấy, chúng ta cứ gọi là cân đo đong đếm và tới những cái lát cuối cùng này nó sẽ rất là khó nha, nó sẽ rất là dài. Và cái thử thách ở đây nó không chỉ là thử thách chờ nữa, mà nó sẽ là thử thách xem chúng ta có kiên nhẫn làm được rất là nhiều cái vật phẩm ở bên đây không. Thì lúc này nè, chúng ta có thể gọi là sử dụng cái phương pháp khi vật phẩm nó quá nhiều rồi, khi chúng ta đã quá mệt mỏi và chờ quá lâu, thì bắt đầu xem là cái lượng game cân đo đong đếm trong việc là xài cái vòng xoay stubin nha các bạn. Xài bằng 20 game để mà nó giảm bớt cái vật phẩm đi, hoặc là giảm bớt cái gọi là chờ hồi nó lâu đi, thì nó sẽ gọi là ok hơn cho chúng ta nha các bạn. Đấy, thì đấy là tùy vào lượng game mà các bạn gọi là chúng ta sử dụng thôi. Còn mình thì mình đã gọi là hướng dẫn cho các bạn về cách chúng ta nhìn lab, rồi cách chúng ta gọi là cân đo đong đếm về cái lượng game của mình, về cái khoảng thời gian nhìn trước mà mình sẽ bị kẹt ở đâu, để lúc đấy mình xài game gọi là cho nó hợp lý nha các bạn. Và ở những cái việc mà chúng ta cần phải xài game, nói chung là xài game liền đấy các bạn nha, thì nó sẽ tương tự như là cái run nhanh cuối cùng nè, cái gọi là chờ hồi bua mà nó lâu quá nè, giống như là một vật phẩm cuối cùng hoặc 2 vật phẩm cuối cùng mà nó chờ quá lâu đi, 4-5 tiếng, 2-3 tiếng, 1 tiếng mấy, mà trong khi mình đang có thời gian thì mình cũng nên skip nha các bạn. Còn những cái vật phẩm mà nó không có hồi bua này, các bạn làm được thì chúng ta cứ cố gắng làm, chúng ta gọi là làm được cố gắng làm nha các bạn. Đấy, vì skip mấy cái đấy thì kiểu như là chúng ta sẽ kiểu là nó sẽ giúp chúng ta giảm được cái phần stress và giảm được cái phần công sức, nhưng mà đổi lại chúng ta đánh đổi bằng game nha các bạn. Đấy, và bây giờ cũng là một cái cách
để chúng ta tận dụng nha các bạn. Sau khi đã đấy rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với cách tận dụng là chỗ like nha các bạn. Đó là giả sử như các bạn buổi tối các bạn đi ngủ, hoặc là các bạn có một khoảng thời gian làm việc lên tới 6 tiếng hay là khoảng thời gian dài đấy, thì khi mà các bạn like ở đây, các bạn chuẩn bị là like hai chú rồng World với nhau. Đấy, hai chú rồng World với nhau ta để sẵn nè, rồi trên đây chúng ta cũng để sẵn một dàn World luôn. Khi mà mình ngủ dậy đến tiếp tục là nhiệm vụ hoa đi, mình đặt World ra, ôi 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 quá là thoải mái, đặt ra bum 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 bum, hoa nó tăng bum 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 bum, hiện ra quá là sướng luôn các bạn. Hoặc là tới lúc mà có gọi là lá đấy thì người ta bục bục ra, nhưng mà các bạn phải chấp nhận là bục bục ra rồi sau đấy người ta làm mấy cái chỗ còn lại nha. Nhưng tại vì chúng ta có quảng cáo nên cái việc mà các bạn cân đo đong đếm cũng bao gồm cả số lượng quảng cáo các bạn xem mỗi ngày luôn. Ok, và số lượng quảng cáo mà chúng ta có thể xem mỗi ngày thì ước chừng là tầm 7 quảng cáo nha các bạn. Đôi khi thì chúng ta có thể là xem nhiều hơn, nói chung là tùy vào trường hợp nha các bạn. Rồi, và như vậy là chúng ta đã áp dụng tất cả những điều mà chúng ta có thể áp dụng vào một cái tư thế là tiến hành trong thế chủ động. Và các bạn nên là thường xuyên chúng ta gọi là check lại lab của mình ở những cái giây phút cuối cùng để mà xem thử là mình đã đạt được cái gọi là điểm để mà có thể là tư cách xếp hạng chưa nè, rồi những đối thủ của mình đã đua lên như thế nào rồi, mình còn giữ vị trí top 1 không, hay là chặng đường như thế nào, người ta còn gọi là tính toán của các bạn. Đấy, và bên cạnh đấy thì nhận cho mình những cái phần thưởng cũng gọi là ngon lành nha các bạn. Đấy, thì mình cũng chúc cho các bạn chúng ta có thể là có được một cái cuộc đua thuận lợi. Cho dù là chúng ta không có thành công trong cuộc đua khó nhất trong lịch sử này, nhưng chúng ta cũng có thể là thử để mà đương đầu với nó, để mà cảm nhận nỗi đau, cảm nhận được sự gọi là stress, và cảm nhận được cái tinh thần, cái nhiệt huyết mà biết bao nhiêu bạn đang gọi là ngày đêm chiến đấu với cuộc đua hell rig khó nhất trong lịch sử này nha các bạn, để rồi chúng ta có một cái dấu ấn trong tựa game Rust City. Ok, và video của mình đến đây có lẽ là đã hết rồi. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Còn những gọi là mẹo hay là còn những điều gì mà hay thì mình sẽ cập nhật và tiếp tục chia sẻ các bạn trong những video tiếp theo nhé. Ok, goodbye now. Chia sẻ cho thầy luôn. Các em chia sẻ cho thầy đi.